Thưa quý vị và các bạn, ngày 6 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai cho biết, tuần lễ khai mạc năm du lịch quốc gia Gia Lai 2026 sẽ diễn ra từ ngày 23 đến 30 tháng 3 tại nhiều xã, phường trên địa bàn tỉnh với chuỗi sự kiện văn hóa, du lịch, xúc tiến đầu tư quy mô lớn. 신사숙녀 여러분, 3월 6일 기어 라이성 인민위원회는 2026년 국가관광의 해 기어 라이 개막 주간을 3월 23일부터 30일까지 성내 여러 꼼륜과 구에서 개최하고 1년의 대규모 문화, 관광 및 투자 촉진 행사를 개최할 것이라고 밝혔습니다. Điểm nhấn là lễ khai mạc năm du lịch quốc gia 2026 vào tối ngày 28 tháng 3 tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, phường Quy Nhơn, hứa hẹn mang đến một không gian nghệ thuật đặc sắc, mở màn cho năm du lịch sôi động của cả nước. Theo kế hoạch, lễ khai mạc với chủ đề Gia Lai, đại ngàn tràm biển xanh diễn ra từ 20 giờ 10 phút đến 21 giờ 30 phút ngày 28 tháng 3, với chương trình nghệ thuật được dàn dựng công phu, kết hợp âm nhạc, ánh sáng và trình diễn nghệ thuật, tái hiện bức tranh giao thoa giữa đại ngàn Tây Nguyên hùng vĩ và vùng biển miền Trung trù phú. Đêm khai mạc sẽ có màn bắn pháo hoa tầm thấp hoặc tầm cao. Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai Nguyễn Thị Thanh Lịch cho biết, năm 2026 đánh dấu cột mốc quan trọng khi Gia Lai lần đầu tiên đăng cai năm du lịch quốc gia, sự kiện văn hóa du lịch quy mô lớn do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch và Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai đồng chỉ đạo tổ chức. Năm du lịch quốc gia tại Gia Lai dự kiến có 244 sự kiện, gồm 18 sự kiện do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch chủ trì, 117 sự kiện do 22 tỉnh, thành phố phối hợp tổ chức và 109 sự kiện do tỉnh Gia Lai thực hiện. 하이라이트는 3월 28일 저녁 퀴에난 군엔 테트탄 광장에서 열리는 2026년 국가관광의 해 개막식으로 독특한 예술 공간을 가져와 베트남의 활기찬 관광의 해를 열 것을 약속합니다. 계획에 따르면 기어 라이, 푸른 바다를 만지는 대천인이라는 주제로 개막식은 오후 8시 10분부터 열릴 예정이다. 오후 9시 30분까지 3월 28일에는 음악, 조명, 예술 공연을 결합하여 정교하게 안무된 예술 프로그램을 통해 장엄한 중앙고원과 풍요로운 중앙해안 사이의 간섭 그림을 재현했습니다. 개막식 밤에는 저고도 또는 고고도 불꽃놀이가 펼쳐집니다. 기어 라이 지방인민위원회 티탄 리치 부위원장은 2026년은 기어 라이가 문화체육관광부와 기어 라이 지방인민위원회가 공동으로 감독하고 주최하는 대규모 문화관광 행사인 국가관광의 해를 처음으로 개최하는 중요한 이정표라고 말했습니다. 기어 라이의 국가관광의 해에는 문화체육관광부가 주최하는 18개 행사, 22개 성 및 시가 공동 주최하는 117개 행사, 기어 라이성이 시행하는 109개 행사 등 244개의 행사가 있을 것으로 예상됩니다. Trong khuôn khổ tuần lễ khai mạc, nhiều sự kiện lớn về kinh tế và đầu tư cũng được tổ chức nhằm khai thác tiềm năng của địa phương. Nổi bật là Hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Gia Lai năm 2026 vào ngày 28 tháng 3 tại Trung tâm Hội nghị tỉnh với khoảng 1.000 đại biểu trong nước và quốc tế. Tại hội nghị, tỉnh Gia Lai dự kiến trao và ký kết hơn 122 dự án và 132 biên bản ghi nhớ trong nhiều lĩnh vực như công nghiệp, năng lượng, hạ tầng, thương mại dịch vụ, nông nghiệp và khoa học công nghệ. Song song với hoạt động xúc tiến đầu tư là Diễn đàn Phát triển Kinh tế Du lịch Gia Lai 2026, tổ chức vào sáng ngày 27 tháng 3 tại Trung tâm Hội nghị tỉnh. Đây là diễn đàn để các chuyên gia, nhà quản lý và doanh nghiệp thảo luận về định hướng phát triển du lịch bền vững, xây dựng sản phẩm đặc trưng và mở rộng thị trường du lịch cho Gia Lai trong giai đoạn mới. Cũng trong ngày 27 tháng 3, hội thảo với chủ đề Gia Lai kích hoạt kinh tế xanh, bất động sản, du lịch, hàng không cùng cất cánh, tập trung vào các giải pháp thúc đẩy phát triển kinh tế xanh và hệ sinh thái du lịch dịch vụ của địa phương. Đặc biệt, nhân dịp khai mạc năm du lịch quốc gia, tỉnh Gia Lai sẽ tổ chức chương trình Du Xuân Hữu Nghị, đón tiếp các đại sứ, tổng lãnh sự từ nhiều quốc gia đến tham dự và trải nghiệm các điểm đến tiêu biểu của tỉnh. 오프닝 위크 기간 동안 지역 잠재력을 활용하기 위한 많은 주요 경제 및 투자 행사도 개최됩니다. 하이라이트는 3월 28일 지방 컨벤션 센터에서 국내외 대표 약 1000명이 참석하는 2026년 잘라이 지방 투자 촉진 컨퍼런스이다. 이번 회의에서 기어 라이성은 산업, 에너지, 인프라, 무역 서비스, 농업,
과학기술 등 다양한 분야에서 122개 이상의 프로젝트와 132개 이상의 양해각서를 체결할 계획입니다. 투자 촉진 활동과 병행하여 3월 27일 오전에 지방 컨벤션 센터에서 개최되는 기어 라이 관광 경제 개발 포럼 2026이 진행됩니다. 이는 전문가, 관리자 및 기업이 새로운 시대의 기어 라이의 지속 가능한 관광 개발, 독특한 제품 개발 및 관광 시장 확대를 위한 방향을 논의하는 포럼입니다. 또한 3월 27일에는 기어 라이가 녹색 경제를 활성화합니다. 부동산, 관광, 항공이 함께 도약합니다. 라는 주제로 녹색 경제 발전과 지역 관광 서비스 생태계를 촉진하기 위한 솔루션에 초점을 맞춘 컨퍼런스가 열렸습니다. 특히 국가관광의 해 개막을 맞아 자라이성은 봄의 우정여행 프로그램을 조직해 여러 나라의 대사와 총영사가 참석해 성의 대표적인 관광지를 경험할 수 있도록 할 예정이다. Bên cạnh các sự kiện chính trị kinh tế, tuần lễ khai mạc còn có nhiều hoạt động văn hóa, ẩm thực và thể thao hấp dẫn phục vụ du khách. Chương trình Tinh hoa ẩm thực Gia Lai 2026 diễn ra từ ngày 27 tháng 3 đến 29 3 tại quảng trường Nguyễn Tất Thành với khoảng 55-60 gian hàng, giới thiệu các món ăn đặc trưng như gà nướng cơm lam, bò một nắng chấm muối kiến, nem tre, bún cá, hải sản, cà phê, cùng các sản phẩm ô cốp và gian hàng quảng bá du lịch. Ngoài ra, du khách còn có cơ hội trải nghiệm cà phê Tu Gia Lai, tham quan các trang trại cà phê ở khu vực phía Tây tỉnh để tìm hiểu quy trình sản xuất và thưởng thức cà phê đặc sản gắn với du lịch nông nghiệp xanh. Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai, năm du lịch quốc gia 2026 có ý nghĩa đặc biệt quan trọng khi du lịch được xác định là một trong năm trụ cột kinh tế của tỉnh giai đoạn 2026-2030. Mục tiêu đến năm 2030, Gia Lai sẽ đón 18,5 triệu lượt khách mỗi năm, trong đó có hơn 1 triệu lượt khách quốc tế. Thông qua chuỗi sự kiện của năm du lịch quốc gia, Gia Lai kỳ vọng quảng bá mạnh mẽ hình ảnh điểm đến, thu hút đầu tư, mở rộng thị trường khách và từng bước xây dựng địa phương trở thành trung tâm du lịch lớn của khu vực, nơi hội tụ vẻ đẹp đại ngàn Tây Nguyên và biển xanh miền Trung. 오프닝 위크에는 정치적, 경제적 행사 외에도 방문객에게 봉사할 수 있는 매력적인 문화, 요리, 스포츠 활동도 많이 있습니다. 기어 라이 큘러네어리 에선스 2026 초 프로그램은 3월 27일부터 3월 29일까지 는 테트탄 광장에서 약 55에서 60개의 가판대에서 진행되며 대나무 관밥을 곁들인 닭고기 구이, 개미소금에 담근 천일 쇠고기, 춘권, 생선당면, 해산물, 커피 등의 전형적인 요리를 소개하며 OCOP 제품 및 관광 홍보 부스도 함께 운영됩니다. 또한 방문객들은 지아라이, 기어라이, 커피 투어를 체험하고 성 서부 지역의 커피 농장을 방문하여 생산 과정을 배우고 녹색 농업 관광과 관련된 스페셜티 커피를 즐길 수 있는 기회도 갖게 됩니다. 기어 라이성 인민위원회에 따르면 2026년 국가관광의 해는 관광이 2026에서 2030년 기간 동안 성의 5대 경제 기둥 중 하나로 확인될 때 특히 중요합니다. 목표는 2030년까지 100만 명 이상의 해외 방문객을 포함해 매년 1850만 명의 방문객을 기어 라이에 맞이하는 것입니다. 기어 라이는 국가관광의 해를 맞아 일련의 행사를 통해 목적지 이미지를 강력하게 홍보하고 투자를 유치하며 관광시장을 확대하고 점차적으로 지역을 위대한 중부고원의 아름다움과 중부지역의 푸른 바다가 수렴하는 지역의 주요 관광 중심지로 만들기를 희망합니다.